Niềm tin và sự gắn bó của khách hàng tạo dựng nên uy tín của doanh nghiệp. Được thành lập từ năm 2000, công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật điện Việt Hàn luôn đặt sự chính xác, chuyên nghiệp trong từng sản phẩm, dịch vụ, tạo dựng niềm tin và sự gắn bó của khách hàng trong suốt hơn 20 năm hoạt động. Với diện tích 8.000 m², phân bố thành 4 khu nhà xưởng và một nhà điều hành, quy trình gia công kim loại tấm của chúng tôi bao gồm đầy đủ các công đoạn: cắt laser, CNC, đột, dập, uốn, hàn và sơn tĩnh điện. Cơ sở nhà máy của Việt Hàn được trang bị đầy đủ các thiết bị, máy móc tiên tiến, nhập khẩu trực tiếp từ thương hiệu Amada hàng đầu Nhật Bản, sản xuất 24/7 nhưng vẫn đảm bảo chất lượng hoàn mỹ trên từng sản phẩm. Tất cả các sản phẩm, dịch vụ do Việt Hàn cung cấp và thi công đều đảm bảo kỹ thuật, mỹ thuật, thi công đúng và vượt tiến độ đề ra, thực hiện nghiêm túc quy trình, đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và thiết bị lao động. Công ty đã được tổ chức quan sát, đánh giá và cấp chứng chỉ ISO 9001 cho dây chuyền sản xuất, lắp ráp tủ bảng điện. Với hơn 20 năm kinh nghiệm trong ngành công nghiệp gia công kim loại tấm, Việt Hàn đã và đang giữ vững mối quan hệ hợp tác lâu dài với các công ty công nghiệp, tập đoàn viễn thông lớn trong và ngoài nước. Chúng tôi đã trực tiếp tham gia xây dựng nhiều công trình điện tại các địa phương, cung cấp các loại tủ hợp bộ, các loại thiết bị đồng bộ, thiết bị điện và tự động hóa cho các ngành điện lực, xi măng, thủy lợi, đóng tàu và nhiều ngành công nghiệp khác. Việt Hàn luôn nêu cao tiêu chí không có sản phẩm kém chất lượng, làm chính xác ngay từ đầu, nhờ sự kết hợp cả tự động hóa công nghệ và lao động chân tay trong sản xuất. Đội ngũ chuyên gia và kỹ thuật tại Việt Hàn luôn sẵn sàng tư vấn, cung cấp giải pháp, ý tưởng thiết kế, tạo ra những sản phẩm thử nghiệm để mang lại những lợi ích tốt nhất về thời gian, chất lượng cũng như kinh phí sản xuất cho khách hàng. Hãy tin tưởng và cùng Việt Hàn hiện thực hóa ý tưởng của các bạn.